Từng giọt mưa rơi rơi bên hiên, ôi lòng ta nhớ mong. Đây là một trong những cơn mưa ở Hàn Quốc. Một cơn mưa một chiều thu buồn bã, lạnh lẽo. Đừng có chen vô nha, người ta đang diễn sâu. Như những bộ phim Hàn Quốc. Người người đi dưới cây dù, lãng mạn biết bao nhiêu. Mà tại sao tôi vẫn cô đơn một mình? Đừng có chọt vô nữa nha. Tôi chọt cái dù à. Chọt cái dù của nó đi. Thật nhiều ghê, có mỗi mình em cái dù, em phải cho mình cái dù. Anh nhiều mà. Ở Hàn Quốc thì các bạn có thể cầm cái dù, các bạn đi dưới trời mưa một cách lãng mạn như vậy. Nhưng mà ở Việt Nam thì sao? Không, không thế nào. Việt Nam bây giờ rất thích. Việt Nam chỉ là đây đây đây. Bây giờ các bạn sẽ đi ngang qua một đứa đám couple đi chung với nhau. Tụi nó lãng mạn lắm hả? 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 À,